Tiếp tục là cửa tự động đến từ Nga, lắp đặt cho Ford Transit, sản phẩm CROCO. Từ đó nó vòng qua Cửa lùa tự động Ador đến từ Nga, lắp trên Ford Transit. Tính năng chống kẹt trên cửa tự động của Nga. Cửa điện Nga CROCO. Trường hợp nếu xe hết bình hoặc cửa bị kẹt thì quý khách vẫn có thể mở bằng tay được.